Phật. Một niệm tương ưng là một niệm vãng sanh, niệm niệm tương ưng là niệm niệm vãng sanh. Nhân vi diệu nên quả vi diệu, không lìa một tâm, Như Lai đầu của cái cân, cao thấp cùng một lúc. Đâu có đợi quả báo ở ta bà, hết mới sanh ở ao báu. Chỉ cần nay tín nguyện trì danh, thì đài sen rực rỡ, đài vàng hiện bóng, đình không còn là người trong thế giới ta bà nữa. Thật là cực viên cực đốn, khó nghĩ khó suy, chỉ có người đại trí tuệ mới có thể tin